Cả nhà tôi đều không phải người bình thường, họ có một vẻ ngoài đẹp rồi ngụy trang. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cha tôi giả vờ ấm áp, mẹ tôi giả vờ dịu dàng, anh trai tôi giả vờ lịch thiệp, và tôi là người duy nhất trong gia đình này chỉ có thể giả vờ ngoan ngoãn ngốc nghếch để tồn tại trong ngôi nhà này. Chỉ là giả vờ mười mấy năm thôi. Họ quá tệ. Không, tôi sẽ giả vờ lại thêm một người không cần mạng nữa đến. Anh trai tôi sắp kết hôn, cô dâu là người quen cũ, từng bắt nạt tôi. Ngay vào cửa, tôi vui lòng nhắc nhở đừng gả vào nhà tôi, nếu không cô sẽ hối hận. Nhưng nụ cười hạnh phúc và ngọt ngào của cô ấy không vui, đẩy tôi ra, ánh mắt khinh miệt nhìn tôi như thế nào. Sợ tôi à? Đèn hành lang sáng lên, lại nhìn lên giọng nói dịu dàng của mẹ tôi truyền đến bên tai tôi. Thu Thu con không ngoan nhé. Bà ấy dùng đôi tay sơn móng tay đỏ nhọn vuốt mặt tôi hơi run. Bà ấy hài lòng với phản ứng của tôi, ghé vào tai tôi nói yên tâm, chị dâu sau này sẽ đối xử tốt với con. Nhưng bà ấy không thấy đôi mắt tôi bị che bởi mái tóc mái dày, có chút thương hại. Vào cửa nhà tôi, nhưng đừng nghĩ đến ra ngoài nữa. Tôi đang vẽ trong phòng ngủ, đột nhiên tiếng kính vỡ phát ra từ dưới lầu. Tôi nhìn từ dưới lầu, một bóng đen nhanh chóng lướt qua trước mắt tôi. Bên dưới là giọng nói dịu dàng và kiềm chế của bố tôi. Mẹ tôi được bố tôi ôm trong tay. Bố tôi miệng thổi không ngừng vào tay mẹ tôi, ánh mắt đau lòng ấy. Bên cạnh là Giang Dĩnh cầm khay nước, chiếc cốc bên rơi xuống sàn, bị vỡ, trải trên mặt đất lúc này còn bốc hơi nóng. Xin lỗi, anh trai tôi nghe thấy tiếng động, vội vàng từ trong thư phòng đi ra, nhìn qua chị dâu tôi. Mắt tôi nhìn vào ngón tay của mẹ tôi. Dưới kính của anh trai tôi lấp ló một ánh mắt giết chóc không thể phát hiện. Giang Dĩnh đứng ở đó, tỏ vẻ đáng thương nhìn anh trai tôi, cái tát trên khuôn mặt nhỏ nhắn của cô ấy. Anh trai tôi đưa tay chạm vào mặt cô ấy, như đối xử với cái gì quý báu vậy, dịu dàng nói có đau không? Gặp anh trai tôi, Giang Dĩnh ủy khuất và kể khổ với anh tôi. Em không cố ý, em chỉ muốn dâng trà cho mẹ. Không ngờ trà nóng quá, em giữ không vững, không cẩn thận làm bỏng tay mẹ. Xin lỗi, anh trai tôi sắc mặt tối sầm. Không có gì, nhưng tôi cảm thấy không khí xung quanh hơi lạnh. Giang Dĩnh cố gắng biện minh cho bản thân, trông đáng thương và vô tội, nhưng tôi biết cô ta đang giả vờ. Nước trà là tôi vừa nhìn cô ta vừa đun sôi từ nhà bếp, nhưng cô ta lại không có chút nào dừng lại, đổ trực tiếp vào tách trà, cố tình làm mẹ tôi bị bỏng. Cô ta đang dùng cách này biểu tình với mẹ tôi. Nhưng cũng nghĩ vậy, công chúa nhỏ của nhà họ Khương chưa bao giờ bị tức giận, làm sao có thể biết hiếu kính mẹ chồng. Bố tôi sắc mặt rất tệ, lườm anh trai tôi một cái, sau đó đưa mẹ tôi về phòng. Nhìn bóng lưng mẹ tôi bỏ đi, tôi nghĩ về những gì tôi nhìn thấy tối qua. Tối qua mẹ tôi đã gửi đồ cho anh trai tôi là bảo hiểm, tôi thấy rồi. Qua khe cửa, tôi nghe thấy giọng nói dịu dàng của mẹ tôi. Cô ta là đối tượng tốt, lại mềm yếu, tối nay làm việc đi. Trong đầu tôi không khỏi hiện ra hình ảnh nhìn thấy lúc 5 tuổi. Cơ thể run rẩy, không thể giữ vững. Tối hôm đó tôi đi học về, bình thường trong nhà đều sáng sủa, lần đầu tiên tối đen như mực. Tôi đã gọi rất lâu rồi không ai trả lời tôi. Tôi mò mẫm đi đến phòng của bố ở tầng 1. Khi đến gần cửa phòng ngủ, bên trong lộ ra một tia sáng. Tôi nằm xuống cạnh khung cửa, nhìn thấy những hình ảnh tôi không bao giờ mong đợi trong cuộc sống của tôi. Người cha dịu dàng và chiều chuộng tôi trong ấn tượng của tôi, giờ phút này vẻ mặt hại người mà đáng sợ. Con dao trong tay phản chiếu ánh sáng của đèn ngủ. Phía sau bố tôi, nằm trên bàn dài màu trắng, để lộ một chiếc váy trắng rất quen thuộc nhưng xa lạ. Đó là dì Vương bên cạnh có chồng. Tôi cố kìm nén đôi môi của mình, không để mình phát ra tiếng. Hai gương mặt bên trông càng ngày càng xa lạ. Rõ ràng sáng nay mẹ tôi còn cười bảo tôi đi tặng thịt cho nhà thím Vương. Mỗi lần đến nhà bà ấy đều cho tôi kẹo. Tại sao mùi máu lại tràn vào khoang mũi, làm bẩn đôi giày trắng nhỏ của tôi, kinh tởm và chói mắt. Tôi cố gắng lùi lại, muốn tránh xa, lưng sát đến tường. Cho đến khi không thể rút lui, tôi muốn chạy đi tìm anh trai, nhưng trong bóng tối lại lỡ tay làm vỡ cái bình bên cửa. Tăng rồi, tôi nhanh chóng đỡ lấy, nhưng vẫn muộn. Đèn hành lang sáng lên, đang nhìn lên giọng nói dịu dàng của mẹ tôi truyền vào tai như nghi ngờ. Thu Thu, con không ngoan nhé. Mẹ, con không thấy gì cả. Phải không? Vậy tại sao Thu Thu lại run rẩy? Tôi giữ tay mình lại, cười lắc đầu không. Không có đâu mẹ. Sao vậy? Chuyện gì xảy ra à? Lúc này bố tôi liền mở cửa ra. Sau khi nhìn thấy tôi, ánh mắt sáng suốt một lúc, rất nhanh lại khôi phục bình tĩnh, cho tôi thấy một nụ cười dịu dàng.
Chỉ là ánh sáng lạnh lẽo dưới mắt lại làm cả người tôi lạnh lẽo. Giọng ông ấy lại ấm áp. Chuyện vừa nhìn thấy đừng nói với bên ngoài. Nếu không bố sẽ phạt Thu Thu. Nghĩ đến hình ảnh vừa rồi. Hình phạt là gì? Chắc là tôi đoán được rồi. Phía sau tôi gật đầu dữ dội, chạy trốn. Cho đến khi anh trai tôi bước ra từ thư viện. Hắn ôm ta lên cười hỏi ta chạy nhanh như vậy. Vội vàng đi đầu thai à? Tôi nhanh chóng nghẹn lại những gì sắp nói. Trong lòng có một phỏng đoán không thể kiểm soát. Tôi nhếch khóe miệng lên một chút, mang theo một nụ cười không thể nhận ra. Có chuyện gì vậy? Phát sinh chuyện gì à? Nhìn em kìa, đầu đang đổ mồ hôi. Anh trai tôi lấy khăn giấy ra khỏi túi, cẩn thận lau mồ hôi trên trán tôi. Nói với anh trai, em vừa thấy gì? Mê mơ, giọng điệu của anh trai tôi có chút ấm áp. Vẻ mặt vẫn dịu dàng như mọi khi. Nếu trước kia, tôi có thể kể hết ra. Nhưng bây giờ tôi không thể. Rõ ràng giọng điệu vẫn dịu dàng và kiên nhẫn như mọi khi. Nhưng sau khi nhìn thấy những hình ảnh đó, tôi không chắc lắm. Cuối cùng một ngày, tôi đi học về, vô tình chạm vào cửa bí mật trong nhà, vào phòng của bố tôi. Khám phá bí mật mà họ giấu. Họ đều đang ngụy trang. Người mẹ luôn dịu dàng và thanh lịch trong ấn tượng của tôi, nhưng ở nơi tôi không thể nhìn thấy, chửi thề với người tầm thường, chẳng hạn như chuột chù đường phố, thậm chí còn hơn thế nữa. Bà ấy từng khi tôi rót trà cho bố, gọi tôi là con đĩ khi tôi làm bẩn váy của bà ấy. Bà ấy không chút do dự mà nhốt tôi vào căn phòng nhỏ màu đen, không ăn không uống 7 ngày. Và đối với cha tôi, người đã chiều chuộng tôi từ nhỏ, lẻn vào phòng tôi vào ban đêm khi tôi đang ngủ, đâm kim lạnh vào huyết quản của tôi. Đau quá, tôi tê cả người, cả đêm không ngủ được. Tôi ngoan ngoãn chịu đựng. Người anh trai sợ tôi bị thương, nhưng lại để bạn gái của anh ta bắt nạt tôi, khiến tôi từng suýt bị trầm cảm. Trong một thời gian dài, tôi đã nghĩ về anh trai thân yêu của tôi, gửi đến một con chó con màu trắng, bẩn thỉu, hình như là nhặt từ đống rác. Khi nó được đặt vào vòng tay tôi, trong mắt lộ ra sự cẩn thận dè dặt. Sau đó tôi tắm sạch nó, nói chuyện với nó mỗi ngày. Thời gian đen tối đó là con chó con này đi cùng tôi. Nhưng khi tôi đi học về, chính mắt nhìn thấy trong phòng ngủ của anh trai tôi, Tiểu Bạch của tôi bị đánh chết. Hàng ngày tôi đều chăm sóc tóc cẩn thận cho nó, bị anh trai tôi lột từng chút một, làm miếng đệm mông cho con chó sói lớn của anh ta. Tiểu Bạch bị tôi cắt thành 8 miếng, cuối cùng chết trong vòng tay tôi. Đó là sinh nhật lần thứ 8 của tôi. Sau đó tôi hiểu, muốn sống sót trong ngôi nhà này, những gì bạn thích thì phải giấu đi, nếu không một khi phát hiện chỉ có thể phá hủy. Mẹ tôi giả vờ dịu dàng, bố tôi giả hiền từ, anh trai tôi giả vờ lịch thiệp. Và nếu tôi muốn sống sót trong gia đình này, chỉ có thể giả vờ ngoan bán ngốc. Anh trai tôi đưa cả gia đình đi hưởng tuần trăng mật. Giang Dĩnh là người đầu tiên đứng ra phản đối. Không được, đây là tuần trăng mật của chúng ta, làm sao có thể mang theo ba mẹ. Giang Dĩnh chỉ vào tôi, mang theo ba mẹ cũng được, sao còn có cô ta. Anh trai tôi chưa lên tiếng, Giang Dĩnh xị mặt, nhìn vào tôi, mỉm cười nói Tiểu Thu, em có thể thương lượng với bố mẹ không? Đừng đi nữa. Mắt tôi bối rối và vô tội. Đó không phải là quyết định của tôi. Thấy tôi không lên tiếng, Giang Dĩnh có chút tức giận, mắt đảo lộn, trong mắt lóe lên một tia độc ác. Cô ta lẻn ra sau lưng tôi, ở góc độ mà anh trai tôi không thể nhìn đâm đầu kim vào lưng tôi. Nỗi đau khiến da tôi căng cứng, cảm giác ngứa gian quen thuộc bò khắp cơ thể. Đây là Giang Dĩnh, từng thực hiện các thủ đoạn cũ đối với tôi. Có một tia đau đớn trong mắt tôi, nhưng không dám phát ra âm thanh, cười đắc ý nhưng vẫn dịu dàng. Cô ta luôn ngụy trang bản thân, trên đầu kim hình như lại bị bôi ớt. Nỗi đau đến đầu ngón tay, một số tê, tôi không tự chủ được bóp váy. Đau quá, tôi đành phải bịa ra một lời nói dối đầy lỗ hổng. Tôi ngước mắt nhìn anh trai, mắt đen của hắn sâu không thấy đáy. Trời lạnh, tầm mắt dừng lại trên tay tôi một lúc, lại không để lại dấu vết. Tôi giả vờ ngạc nhiên. Em vừa nhớ ra, anh trai, ngày mai em còn có lớp vẽ. Em là không thể đi du lịch cùng mọi người. Anh trai tôi suy nghĩ một lúc, sau đó gật đầu. Giang Dĩnh lập tức vui vẻ lên so với bố mẹ chồng. Thu Thu không đi là tốt nhất rồi. Xấu xí thật. Tôi không biết tại sao anh Ngôn lại có một cô em gái xấu xí, nhưng trên mặt Giang Dĩnh lại giả vờ vẻ mặt tiếc nuối như vậy. Thật đáng tiếc, nhưng học tập là quan trọng. Chỉ có thể lần sau lại đưa em đi. Rồi mẹ tôi nhìn thẳng vào mặt tôi, có chút nghi ngờ. Thu Thu, sao mẹ không nhớ là ngày mai con có lớp? Tôi trông vô tội. Mẹ, nếu mẹ không tin, có thể gọi điện hỏi giáo viên. Mẹ tôi lấy điện thoại ra để xác nhận, nhưng bị cha tôi ngăn lại. Em yêu, con sẽ không nói dối đâu. Nếu đã như vậy, chỉ có thể để lần sau. Thời gian sắp muộn rồi, đi thôi. Mẹ tôi gật đầu, có chút tiếc nuối. Vậy đành phải đợi lần sau. Bà đi vội vàng, nhanh chóng lên xe, trông như đang vội. Bên cạnh Văn Ngôn, Giang Dĩnh có chút bất mãn lắc lắc cánh tay của anh trai tôi. Còn muốn nói gì nữa?
nhưng lại bị anh trai tôi an ủi. Bố mẹ đã lên xe rồi. Giang Dĩnh còn muốn để lại hình tượng tốt trước mặt mẹ chồng, chỉ có thể đổi thành một bộ khuôn mặt tươi cười và anh trai tôi đi. Khoảnh khắc đóng cửa, tôi nở một nụ cười đã lâu không có.